Chipu đối đầu Lưu Nhã Sắt trong trận debut Hu Jat Girl chung kết đạp gió 2023. Rất yêu em lùn. Ai kêu chị? Lại bài ở sân đó. Trận debut Hu Jat Girl trong chung kết đạp gió 2023 sẽ là cuộc đối đầu mãn nhãn giữa hai nghệ sĩ tài năng và quyền lực, Chipu và Lưu Nhã Sắt. Thể lệ vòng hợp tác 1-1 đã được công bố, cho phép các fan hâm mộ tham gia bình chọn cặp đôi mà họ muốn thấy trình diễn cùng nhau trên cùng một sân khấu trong đêm chung kết. Các fan có thể truyền tay nhau thông qua mạng xã hội và các kênh truyền thông để tạo ra sự quan tâm và tiếp thêm sức mạnh cho các nghệ sĩ yêu thích của mình. Ba cặp đôi xuất sắc nhất, được người hâm mộ bình chọn nhiều nhất, đã được tiết lộ, tâm điểm chú ý được dồn lên cuộc đối đầu đặc biệt giữa Chipu và Lưu Nhã Sắt. Sự kỳ vọng và mong đợi từ khán giả lan tỏa khắp nơi, tạo nên không khí căng thẳng và háo hức trước cuộc rượt đuổi giành chiếc ghế debut tại đạp gió 2023. Với giai điệu cuốn hút và lời bài hát đầy sức quyến rũ của Hu Jat Girl, buổi trình diễn này không chỉ là một cuộc so tài về âm nhạc mà còn là cuộc chạm trán giữa hai cá nhân, đại diện cho hai phong cách riêng biệt. Chipu, nữ ca sĩ xinh đẹp và sôi động, sẽ mang đến cái nhìn tươi mới và phong cách trẻ trung. Trong khi đó, Lưu Nhã Sắt mang trong mình vẻ lạnh lùng và cá tính đặc trưng, sẽ thể hiện sự mạnh mẽ và độc đáo của mình. Trận đấu này không chỉ là một sự cạnh tranh để giành chiếc ghế debut quan trọng, mà còn là cơ hội để hai nghệ sĩ này thể hiện tài năng và khả năng biểu diễn của mình trước hàng triệu khán giả trên toàn quốc. Mỗi bước di chuyển, mỗi câu hát và mỗi cử chỉ đều gắn liền với sự căng thẳng và hy vọng của cả hai người. Trên sân khấu rực rỡ, ánh đèn sân khấu văng tỏa một cách chói lọi, khiến không gian trở nên đầy mê hoặc và hấp dẫn. Trong âm nhạc cuồng nhiệt và nhịp điệu mãnh liệt của Hu Jat Girl, Chipu và Lưu Nhã Sắt sẽ biểu diễn với tất cả sức mạnh và đam mê của mình. Họ sẽ cống hiến cho khán giả những phần trình diễn đầy kịch tính, từ những động tác múa bàn tay đầy uyển chuyển cho đến những nhảy múa điêu luyện và giọng hát say mê.